chào quý vị khán giả, tôi là Thu Thủy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 4 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Một tạp chí Mỹ mới đây đưa tin Trung Quốc sắp tung bầy máy bay không người lái trang bị tên lửa nhằm áp đảo đối thủ. Các UAV này còn khả năng gì đáng chú ý hay không? Ở một diễn biến khác, tạp chí Forbes nói gì về khả năng Nhật Bản tham chiến nếu Đài Loan bị tấn công? Một số tin nóng liên quan đến Nga. Tổng thống Nga tuyên bố sẽ đối thoại nếu EU có thái độ thiện chí. Belarus phá âm mưu đánh bom nhắm vào căn cứ tối quan trọng của Nga. Căng thẳng giữa các cường quốc Mỹ, Nga, Trung vẫn là chủ đề nóng trên các trang báo thời gian qua. Trung Quốc và Nga bắt tay hợp tác trong các lĩnh vực bất đồng với Mỹ. Nguyên nhân gì khiến Ngoại trưởng Trung Quốc tố Mỹ là nguồn cơn của loạt xung đột trên thế giới? Nga cảnh báo khả năng Mỹ rút binh khỏi Afghanistan để dồn lực ở Trung Á. Một số diễn biến khác trên thế giới. Pháp nối lại chiến dịch quân sự ở Mali sau thời gian tạm hoãn vì chính biến. WHO phát cảnh báo nóng về Covid-19, thế giới đang ở giai đoạn rất nguy hiểm. Báo cáo mới về sạt lở kinh hoàng ở Nhật Bản, hơn 20 người vẫn mất tích. Hơn 2.000 dân sống quanh núi lửa Philippines phải sơ tán khẩn cấp. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Mở đầu bản tin hôm nay sẽ là thông tin về năng lực phòng thủ của đất nước tỷ dân Trung Quốc. Theo tạp chí National Interest của Mỹ, Trung Quốc đang có kế hoạch tung hàng loạt máy bay không người lái UAV trang bị tên lửa nhằm áp đảo đối thủ của mình. Hơn thế, những UAV này còn có khả năng mang đạn cối nổ, súng phóng lựu và thậm chí cả súng máy. Cụ thể, công nghệ tấn công bầy đàn thông minh đã được công ty Zhuhai Jiyan UAV có trụ sở tại Quảng Đông phát triển hồi năm 2018. Một công nghệ có thể điều khiển khoảng 10 UAV nhóm thành một bầy và không kích tấn công đối thủ. Đáng chú ý hơn là trong những năm qua, công ty đã phát triển nhiều loại UAV mini có vũ trang, đơn cử như chiếc Blowfish A2 với chiều dài khoảng 1,8 m và có thể bay với tốc độ 130 km/h. Đáng gờm hơn là loại máy bay này có thể được trang bị đạn cối 60 mm hoặc súng phóng lựu 40 mm. Blowfish A2 rất hữu ích, đặc biệt là trong nhiệm vụ trinh sát và tấn công. Ngoài ra, công ty còn đang phát triển Blowfish A3 có kích thước lớn hơn một chút với khả năng mạnh mẽ hơn. Trả lời tờ Hoàn Cầu Thời báo, ông Liu Lijuan, người phát ngôn của Zhuhai Jiyan UAV nói rằng tất cả quá trình tấn công của bầy UAV có thể dễ dàng kích hoạt bằng một nút bấm. Các UAV cất cánh riêng biệt, không va chạm nhau, tấn công độc lập nhưng đồng bộ. Sau đó, chúng có thể tự tìm đường về căn cứ sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Trong những năm qua, Trung Quốc đã nổi lên như một nhà xưởng sản xuất máy bay không người lái hàng đầu ở châu Á. Theo ước tính, 80% UAV được sử dụng ở Mỹ và Canada đều ra đời ở công ty DJI của Trung Quốc. Liên quan đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan, theo trang tin Fox, các nhà chức trách Nhật Bản đang lo lắng về khả năng xảy ra xung đột quân sự ở Đài Loan và vừa yêu cầu Mỹ chia sẻ về kế hoạch bảo vệ hòn đảo. Tuy nhiên, Washington từ chối vì muốn phối hợp với Tokyo theo từng giai đoạn. Trong bài viết đăng tải vào ngày 2 tháng 7, Fox còn dẫn lời một cựu quan chức Mỹ cho rằng mục tiêu cuối cùng của hai cường quốc vẫn là để cùng viết ra một kế hoạch chung duy nhất cho các kịch bản có thể xảy ra ở hòn đảo. Theo câu bút David AC của tờ Forbes, vị trí đắc địa ở Tây Thái Bình Dương đã quyết định vai trò của Nhật Bản như một đồng minh bảo vệ Đài Loan. Điều đáng chú ý ở đây, theo ông David, không phải là viễn cảnh xung đột quân sự nổ ra giữa các nước, mà là việc Nhật Bản dường như đã sẵn sàng tham chiến nếu Đài Loan bị tấn công. Và cũng theo Forbes, rõ ràng là Mỹ cần một đồng minh đắc lực như Nhật Bản để bảo vệ hòn đảo. Phần lớn lực lượng của Hoa Kỳ ở Tây Thái Bình Dương đều đang đóng tại các căn cứ của Nhật Bản, bao gồm căn cứ không quân Kadena ở Okinawa, căn cứ không quân Misawa trên Honshu và các cảng trên nước Nhật bao gồm Yokosuka và Sapeko. Theo đó, viễn cảnh lý tưởng nhất sẽ là Tokyo đồng ý để Mỹ tiến hành tấn công tác chiến từ căn cứ trên đất Nhật và quân đội đất nước Đông Á cũng sẽ tham gia các chiến dịch. Mỹ và NATO không nên biến việc rút quân khỏi Afghanistan thành một đợt tái triển khai cơ sở hạ tầng quân sự tại các nước láng giềng Cộng hòa Hồi giáo Iran, đặc biệt là ở khu vực Trung Á. Đây là phát biểu của ông Zamir Kabulov, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Afghanistan, được hãng thông tấn Anadolu Agency trích dẫn hôm 3 tháng 7. Ông còn nói rằng, chúng tôi đã gửi tín hiệu như vậy tới Washington ở các cấp khác nhau. Tôi hy vọng họ sẽ lắng nghe.
Theo ông Kabulov, cuộc đối đầu hiện nay giữa quân nổi dậy Taliban và lực lượng chính phủ là một ngõ cụt không lối thoát. Đồng thời, ông kêu gọi tất cả các bên thành lập một chính phủ liên minh do chính người Afghanistan quyết định. Chắc chắn chính phủ này sẽ nhận được hỗ trợ của quốc tế, theo lời vị quan chức Nga nhấn mạnh. Vào hôm 2 tháng 7, nhiều hãng thông tấn lớn đã đồng loạt đưa tin các binh sĩ Mỹ đang rời khỏi căn cứ không quân Bagram, một trong những căn cứ quân sự lớn nhất tại Afghanistan sau gần 20 năm hiện diện tại đây. Giữa lúc đó là nhiều lời cảnh báo một cuộc nội chiến đang chực chờ bùng nổ ở quốc gia Trung Đông này khi quân nổi dậy đã giành quyền kiểm soát ở nhiều nơi trên khắp Afghanistan và có thể chiếm lấy chính phủ Kabul trong vòng vài năm tới. Những nỗ lực quyết liệt của Pháp để đưa Nga trở lại bàn đối thoại xem chừng đã gặt được thành quả đầu tiên. Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron khẳng định rằng Moscow sẵn sàng nối lại các cuộc đàm phán thấu hiểu lẫn nhau với Liên minh châu Âu EU. Cụ thể hơn, Điện Kremlin hôm thứ Sáu 2 tháng 7 ra thông báo cho hay các bên đã đồng ý cố gắng thiết lập mối quan hệ dễ đoán định và mang tính xây dựng giữa Nga với EU, nối lại các cuộc đối thoại dựa trên sự tin tưởng lẫn nhau để hướng tới hòa giải và xử lý các vấn đề như an ninh mạng, chống chủ nghĩa cực đoan, vấn đề y tế, khí hậu và các cuộc xung đột ở khu vực. Theo thông báo, Tổng thống Putin đã nhấn mạnh rằng Nga sẵn sàng đàm phán nếu như EU cũng thể hiện sự chân thành tương xứng. Mặt khác, trong cuộc điện đàm mới đây, lãnh đạo hai nước Nga-Pháp đã thảo luận với mối quan hệ song phương, mong muốn hợp tác sâu sắc hơn về kinh tế, thương mại. Tiếp đó là nhiều lĩnh vực như năng lượng, văn hóa và các vấn đề cứu trợ nhân đạo. Cuộc thảo luận tích cực giữa ông Putin với ông Macron diễn ra trong bối cảnh Nga bất đồng sâu sắc với châu Âu và Mỹ. Tuần này, Nga đã triển khai hệ thống tên lửa và oanh tạc cơ để răn đe NATO khi khối quân sự này tập trận gió biển với quy mô lớn chưa từng thấy trên Biển Đen. Ngoài ra, Nga còn bị tố cáo có hành động rất quyết liệt đối với các tàu chiến của Anh và Hà Lan đi qua những vùng biển tranh chấp sục sôi. Chính phủ Mỹ đã nắm trong tay các báo cáo chi tiết về Belarus đóng cửa biên giới với nước hàng xóm Ukraine, theo một quan chức cấp cao Hoa Kỳ cho biết hôm 2 tháng 7. Washington cũng tuyên bố cứng rắn nhất định sẽ bắt chính quyền Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko phải trả giá cho những hành động gây hấn mới đây. Reuters trích lời quan chức Mỹ khẳng định rằng dường như chính quyền ông Lukashenko một lần nữa đã tìm cách đánh lạc hướng dư luận nhằm thoát khỏi làn sóng chỉ trích về các chính sách đàn áp người dân trong nước. Chúng tôi sẽ tiếp tục đứng về phía người dân Belarus và buộc chính quyền ông Lukashenko phải trả giá. Trước đó, ông Lukashenko vào hôm 2 tháng 7 đã yêu cầu đóng cửa toàn bộ biên giới với Ukraine. Nguyên nhân là vì lực lượng an ninh Belarus tuyên bố vũ khí từ Ukraine đang được vận chuyển ồ ạt về Belarus, phục vụ cho cuộc nổi dậy lật đổ chính phủ. Trong một diễn biến liên quan, Washington trong tuần này đã cấm bán vé máy bay đến Belarus và cả chiều ngược lại, nhằm đáp trả việc Minsk chặn chuyến bay hãng Ryanair để bắt giữ nhà báo đối lập. Hiện chưa rõ Mỹ và phương Tây sẽ có những biện pháp trừng phạt mạnh mẽ nào nữa đối với Belarus khi các bên đã lên tiếng chỉ trích việc Tổng thống Lukashenko thẳng tay trấn áp những cuộc biểu tình đòi dân chủ, đòi điều tra cuộc bỏ phiếu nhiều khuất tất vào tháng 8 năm 2020. Nhà cầm quyền lâu năm của Belarus tuyên bố ông không hề gian lận trong cuộc bầu cử năm ngoái, bất chấp những cáo buộc bủa vây. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết nước này vừa phá tan âm mưu của một nhóm cực đoan nằm vùng, cố gắng đánh bom vào trung tâm thông tin của Hải quân Nga ở thành phố Vileka, miền Bắc Belarus. Cụ thể, phát biểu trong lễ kỷ niệm ngày độc lập Belarus 3 tháng 7, Tổng thống Lukashenko cho biết giới chức nước này phát hiện nhiều thiết bị như camera ảnh nhiệt được mang từ Ukraine sang và cất giấu trong một kho chứa, nhằm phục vụ cho âm mưu nổ tung trung tâm thông tin Vileka. Ông Lukashenko nói thêm rằng đã thảo luận vụ việc với Tổng thống Nga Vladimir Putin và hai nhà lãnh đạo tiếp cận vấn đề rất nghiêm túc. Tất cả những kẻ tham gia vào kế hoạch tấn công căn cứ Hải quân Nga, bao gồm người bày mưu và những người thực hiện, đều đã bị tìm thấy và bắt giữ chỉ trong 2 ngày, trích lời ông Lukashenko nói thêm. Belarus cho rằng tổ chức cực đoan có sự hậu thuẫn của Đức, Ukraine, Mỹ, Ba Lan và Lithuania. Từ năm 1964, thành lập Trung tâm Thông tin số 43 ở thành phố Vileka của Belarus. Trung tâm này sử dụng tần số rất thấp để truyền đạt mệnh lệnh cho các tàu ngầm hạt nhân Nga ở Đại Tây Dương, Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Hơn nữa, trung tâm này còn tham gia vào các nhiệm vụ tình báo tín hiệu và tác chiến điện tử. Bất chấp những căng thẳng kéo dài và gay gắt giữa Nga với Ukraine, mới đây hạm đội Biển Đen của Nga vẫn cử một tàu tên lửa để giúp tàu đánh cá nước láng giềng gặp sự cố. Sự việc được Trung tâm Quản lý Quốc phòng Nga báo cáo hôm 3 tháng 7. Cụ thể, cơ quan này cho biết tàu tên lửa Ivanovets trong lúc làm nhiệm vụ trên Biển Đen đã được cử đến khu vực hiện diện của tàu đánh cá Ukraine số hiệu
OD 2592 với 4 ngư dân trên tàu. Trước đó, lực lượng Nga đã nhận được tín hiệu cầu cứu vào lúc 1 giờ 27 phút sáng ngày 3 tháng 7. Tàu ngư dân Ukraine được cho là bị hỏng động cơ và đã trôi dạt trên biển. Phía Nga sau đó đã thông báo cho Ukraine về vụ can thiệp ứng cứu này. Tờ South China Morning Post hôm 3 tháng 7 đưa tin Nga đã tán thành một sáng kiến do Trung Quốc dẫn đầu về bảo mật dữ liệu, động thái cho thấy mối quan hệ ngày càng khăng khít giữa hai nước trong bối cảnh căng thẳng với Mỹ vẫn không ngừng gia tăng. Ngoài ra, tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và người đồng cấp Nga Vladimir Putin vừa qua, hai bên cũng cam kết tăng cường hợp tác trong mọi lĩnh vực như không gian mạng, sử dụng các tuyến đường ở Bắc Cực và cơ sở hạ tầng. Đây vốn là những vấn đề chứng kiến sự cạnh tranh Mỹ-Trung gay gắt. Bên cạnh đó, Bắc Kinh và Moscow cũng tái khẳng định tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược bằng cách gia hạn hiệp ước hữu nghị 20 năm tuổi. Được biết, Bắc Kinh đã đưa ra sáng kiến bảo mật dữ liệu vào tháng 9 năm ngoái để đối phó với chính sách của Washington, hạn chế các doanh nghiệp công nghệ Trung Quốc, bao gồm Huawei, tham gia phát triển mạng 5G ở Mỹ, cũng như tại ít nhất 30 quốc gia và vùng lãnh thổ khác. Vừa qua, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị lên tiếng cáo buộc Mỹ là nguồn cơn của hàng loạt xung đột trên thế giới, trong khi ông nhấn mạnh rằng Bắc Kinh là một người bảo vệ, là một nước láng giềng thân thiện trong khu vực. Cụ thể, khi phát biểu tại một hội nghị quan hệ quốc tế ở thủ đô Bắc Kinh vào hôm 3 tháng 7, ông Vương Nghị liệt kê một loạt các cuộc xung đột quốc tế từ Afghanistan đến Iran mà ông cho rằng Mỹ phải trực tiếp chịu trách nhiệm. Ngoại trưởng Trung Quốc còn chỉ trích chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương của Mỹ là dựa trên tâm lý chiến tranh lạnh lỗi thời, theo tờ South China Morning Post. Cụ thể, ông nói rằng, chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương của Mỹ có mục đích thiết lập một liên minh gồm các quốc gia chống Trung Quốc, nhưng nó đang đi ngược lại với lịch sử, lặp lại tâm lý chiến tranh lạnh đáng lý ra phải vứt bỏ từ lâu rồi. Các bình luận trên được ông Vương đưa ra tại Diễn đàn Hòa bình Thế giới do Đại học Thanh Hoa và Viện Đối ngoại Nhân dân Trung Quốc tổ chức. Ngoài việc chỉ trích Mỹ và các đồng minh phương Tây, ông Vương còn cảnh báo rằng Trung Quốc nay đã khác. Trung Quốc giờ là một nước đủ mạnh để bảo vệ lợi ích của chính mình. Ông nói rằng, Trung Quốc ngày nay không còn là đất nước của 100 năm về trước nữa, không một cá nhân hay thế lực nào được đánh giá thấp quyết tâm và năng lực của người dân Trung Quốc trong việc duy trì chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển đất nước. Bên lề diễn đàn, ông Vương còn cho biết Trung Quốc hy vọng nối lại các cuộc đối thoại cấp cao với Mỹ, nhưng điều đó còn phụ thuộc liệu Mỹ có chân thành hay không. Trước đó, vào ngày 1 tháng 7, tại lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch Tập Cận Bình cũng tuyên bố rằng các thế lực nước ngoài có ý định bắt nạt quốc gia của ông nhất định sẽ bị vùi dập. Được biết, chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là một phần trong kế hoạch của chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump nhằm thiết lập một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Phần lớn là để kiềm tỏa Trung Quốc. Tổng thống Joe Biden và nội các mới vẫn tiếp tục cách tiếp cận này nhưng tập trung nhiều hơn vào việc thu hút các đồng minh trong khu vực. Trong cuộc họp báo ngắn hôm thứ Sáu ngày 2 tháng 7, sau khi trả lời một vài câu hỏi về Afghanistan, Tổng thống Joe Biden bất ngờ quyết định ông sẽ không nói đến vấn đề này nữa. Nhà lãnh đạo Mỹ cho rằng cuối tuần đã đến và ông muốn thảo luận những chủ đề vui vẻ. Hoa Kỳ đang ở giữa tiến trình rút lính khỏi Afghanistan sau gần 2 thập kỷ có quá nhiều đau thương và mất mát cho nhiều phía ở đất nước này. Sáng thứ Sáu, truyền thông Mỹ đưa tin quân đội nước này đã rời khỏi căn cứ không quân Param, một trong những căn cứ lớn nhất của Mỹ ở Afghanistan. Việc rút quân và thoát khỏi cuộc chiến bất tận là một dấu mốc to lớn không chỉ với Mỹ mà còn với đồng minh NATO và đối tác Afghanistan. Tuy nhiên, xoay quanh chủ đề này, Tổng thống Joe Biden đã tỏ ra kém vui trong ngày thứ Sáu. Ông trả lời 2 câu hỏi của phóng viên, nhấn mạnh việc rút quân sẽ hoàn tất vào tháng 9. Tuy nhiên, khi cánh phóng viên cố gắng đưa ra câu hỏi thứ 3, ông Biden cắt ngang và nói, tôi muốn nói về những chuyện vui. Dù vậy, phóng viên vẫn được đặt câu hỏi và Tổng thống đã trả lời. Ông cho biết quân đội Mỹ đang nỗ lực hết khả năng để hỗ trợ chính phủ Afghanistan, nhưng nhấn mạnh người Afghanistan chủ yếu vẫn phải tự dựa vào sức mình để bảo vệ an ninh. Tiếp đó, ông Biden ngăn lại những câu hỏi của phóng viên và nói, tôi không nhận thêm câu hỏi về Afghanistan nữa, sắp đến ngày độc lập Hoa Kỳ 4 tháng 7 rồi, và đã là cuối tuần, tôi sẽ tận hưởng nó, nhiều điều tuyệt vời đang diễn ra. Tổng thống Mỹ đề nghị cánh phóng viên hãy hướng đến câu chuyện những thành công của đất nước về kinh tế và viễn cảnh thoát khỏi đại dịch Covid-19. Pháp vừa tuyên bố sẽ nối lại các chiến dịch quân sự chung ở Mali sau một thời gian tạm hoãn từ đầu tháng 6. Hãng tin Al Jazeera dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Pháp cho biết hôm 3 tháng 7. Trước đó, chỉ trong vòng một năm đã có 2 cuộc đảo chính xảy ra ở quốc gia Tây Phi này. Theo giới chức Pháp, hành động lật đổ tổng thống và thủ tướng vừa qua đã buộc Mỹ ngưng hỗ trợ an ninh cho các lực lượng an ninh Mali và khiến các đại sứ quán nước ngoài tại đây lo ngại. Được biết, Mali và Pháp là 2 quốc gia cốt lõi trong cuộc chiến chống lại cuộc nổi dậy đẫm máu ở vùng Sahel, gồm 5 nước Niger, Mali, Burkina Faso, Chad và Mauritania. Hiện tổng số quân Pháp tham gia chiến dịch Barkhane đang được tiến hành ở khu vực này là 5.100 người.
Giới chức Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng sự xuất hiện của biến chủng Delta đã đẩy thế giới vào một giai đoạn rất nguy hiểm của đại dịch. Cụ thể, Tổng giám đốc WHO ông Tedros Adhanom Ghebreyesus nhấn mạnh hôm 2 tháng 7 rằng biến thể Delta được phát hiện lần đầu ở Ấn Độ nay đã lan đến ít nhất 98 quốc gia. Hơn thế, biến thể này đang tiếp tục phát triển và đột biến, nhanh chóng trở thành loại virus COVID-19 thống trị thế giới. Theo đó, Tổng giám đốc WHO chia sẻ có 2 cách để đẩy lùi sự gia tăng các ca nhiễm hiện nay. Đầu tiên là đảm bảo các biện pháp xã hội và y tế công. Thứ hai là thế giới phải cởi mở trong việc chia sẻ phương pháp điều trị và vaccine. Reuters dẫn lời nhà lãnh đạo WHO nói rằng, tôi đã kêu gọi các nhà lãnh đạo trên toàn thế giới làm việc cùng nhau để đảm bảo rằng vào thời điểm này năm sau, 70% người dân ở mọi quốc gia đều được tiêm chủng. Giới chức tỉnh Shizuoka, miền trung Nhật Bản báo cáo có 2 người được tìm thấy trong tình trạng không còn dấu hiệu sống và khoảng 20 người khác vẫn đang mất tích sau khi xảy ra hàng loạt vụ sạt lở nghiêm trọng. Mưa như trút nước đã diễn ra khắp các tỉnh ven bờ Thái Bình Dương của Nhật Bản kể từ sáng sớm hôm qua ngày 3 tháng 7. Ở thành phố Atami, hơn 30 quân nhân từ lực lượng phòng vệ Nhật Bản đang tham gia vào công tác tìm kiếm cứu nạn do điều kiện thiên tai giới chức chưa thể thống kê chính xác số người thương vong. Cơ quan chức năng chỉ ước tính có hơn 20.000 hộ dân phải sơ tán khẩn cấp. Các tỉnh Shizuoka, Kanagawa và Chiba là những nơi gánh chịu thiệt hại nặng nề nhất. Mực nước sông đã dâng cao vượt qua cảnh báo lũ. Giới chức Nhật Bản báo động tình trạng lũ cuốn và sạt lở có thể tiếp tục diễn ra trong những ngày tới. Núi lửa than ở gần thủ đô Manila của Philippines nằm cạnh một hồ nước đẹp như trên vẽ. Thế nhưng không khí độc hại đã bao trùm khu vực suốt nhiều ngày nay với khí lưu huỳnh dioxide và nhiều tạp chất khí thải ồ ạt từ miệng núi lửa. Ít nhất 2.400 người đã phải sơ tán do lo ngại núi lửa phun trào mạnh mẽ. Quan chức địa phương Solito Castro nói với AFP rằng dự kiến có thêm nhiều cư dân sẽ phải sơ tán trong những ngày tới. Núi lửa than chỉ cách thủ đô Manila 50 km về hướng nam. Giới chức cảnh báo có đến 317.000 người bị ảnh hưởng sức khỏe trong kịch bản tồi tệ nhất khi núi lửa phun trào và thải ra các chất độc hại. Than là một trong những ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất ở Philippines. Quốc gia Đông Nam Á này thường hứng chịu động đất, núi lửa do nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương. Vụ phun trào núi lửa gần đây nhất vào tháng 1 năm ngoái đã thải than tro cao đến 15 km trên bầu trời, khiến nhà cửa hư hại và hơn 135.000 người phải tìm nơi trú ẩn. Còn vụ phun trào vào năm 1911 đã cướp đi sinh mạng của hơn 1.300 người. Giới chức Philippines cũng cảnh báo núi lửa than hiện có nguy cơ phun trào mạnh mẽ hơn so với trường hợp năm ngoái. Nước ở miệng núi lửa đang sụp sôi. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 4 tháng 7 trên kênh SBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh SBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.